Okay, yes, we're ready, Master. Okay, thank you. Good evening, everyone. Thank you all for coming. Tonight, as usual, it's a Monday night here in the United States, so we are going back to our regularly scheduled Dharma talks by studying the chanti instructions from Master YongHua. However, tonight there's a special event. Our fearless leader, Master Hsien-Chu, the abbot of the Dharma Church Temple, is back from Thailand after almost 2 months worth of vacation. 6 weeks of vacation. Vacation? Vacation. So he just got back today, and he looked so good. I thought that maybe while it's still fresh in his mind, he can tell us, give us a report on his trip to Thailand. Huh? Okay, so tonight, here you have it. I give you your abbot of the Dharma Church Temple, Master Hsien-Chu. Applause. What happened there? What? Thank you. Okay. So why don't you speak in Vietnamese or English, and I will try to translate for you in English so that A Hùng can take a break until we start the usual program. Okay. Okay, so go ahead. You went to Thailand in November, yes? Venerable Hsien-Chu, you have the microphone next to you. Microphone. Use the hand. We only have the handheld microphone. Yes. Thank you. Kính chào quý vị. Trước đây khoảng tháng 5-6 tháng thì thầy trụ trì mới là biểu tôi hỏi xin Ajahn Samray ở cái chùa Thái ở Ontario mình ở dưới Nam Cali đó. Ổng có chia sẻ một số xá lợi Phật cho cái chùa Pháp Tạng này hay không? Thì tôi với cô Phan My lúc đó là cô Nhẫn mới xuống hỏi Ngài, thì Ngài nói là phải đi về Thái Lan Ngài mới có, chứ ở đây Ngài không có xá lợi Phật. So about 6 months ago, Master Hsien-Chu asked the abbot of Ontario Buddhist the Buddhist temple Ontario in Southern California, whether or not he could give some relics to Dharma Church Temple. And the Venerable Abbot, Great Master Fra Sambray, said that no, he didn't have any that many relics here. Got to go to Thailand. So về Thái Lan thì ổng đã giới thiệu cho những cái chùa mà những vị trưởng lão đó người ta có, chứ ở đây ổng không có xá lợi Phật ở đây. And therefore he will bring him in November to Thailand, introduce him to these temples, and maybe they can give him more relics of the Buddhas and the elders, monks of Thailand. Rồi bẵng cái thời gian thì trước khi tôi về đây đó thì ở tháng 11 đó thì thật sự trong tâm tôi cũng không muốn đi. Tại vì đi vậy nó mất công, mà tôi cũng yếu rồi, mà đi vậy không biết như thế nào. And actually in November I didn't feel like going because it's a long trip. I'm getting old. And we have a lot of relics already. Nhưng mà cách trước đó khoảng mấy bữa, một tuần thì thầy mới nói, thầy nhắc lại là đi thỉnh xá lợi đi. Nói ngắn như vậy thôi. But I reminded him that he should go. Thành ra đi cái chuyến này đó, tôi mới nhận ra cái lợi lạc rất là lớn cho cá nhân tôi trong cái chuyến đi này. And I realized why. Because this trip here, I got great benefits from it. Personal benefits. Thì tôi mới tự tôi nhận ra là như vậy là thầy nói là phải theo lời thiện tri thức. Là nhờ tôi theo thiện tri thức mà tôi được cái lợi đó.
Nếu thầy không nhắc mạnh thì tôi không đi đâu. If I didn't remind him, he would have not gone. In fact, for your information, he actually improved. Nó vừa tốn tiền mà vừa mất công, mà mình không có sức khỏe mình cũng không biết mình được cái gì. He said it's a long trip, it's tiring, and it costs money, too expensive. Nhưng mà trong tâm tôi chỉ có một điều là nghe lời thầy tôi đi thôi. Tôi không có biết là nó sắp cái gì xảy ra, tôi không có biết. But in my mind, I just leaned on listening to the good no advisor's instructions. Vậy thứ hai là đi qua bên đó gặp rất là nhiều vị giỏi, thì người ta nói tôi là thầy mình biết hết, mới cử ông đi đó. Over there, I met quite a lot of competent monks and spiritual beings who said that yours truly is pretty good. Okay, A Hồng, thank you. Please control yourself. Cái may mắn A Hồng, you better take over translation because it's conflict of interest here. Cái may mắn nhất là thôi bây giờ theo cái hình mấy cái gì cho hình đây. Okay, so this is the first photo here. Can you see the photo? Can I flip? Cái hình này đó. Okay. Là cái chùa này, cái ông này là một vị bên đối với Thái Lan, họ rất là kính trọng ông này. Là ổng chết 200 năm rồi, nhưng mà cái nhục thân không có hư. Very temple is big temple by a monk who's died 200 years ago, and the body still has not decayed. So người Thái Lan họ mới để một cái quan tài mà không biết là bằng vàng hay gì, mà cái màu như là vàng vậy đó, thì để cho người ta lễ lại. So they left that. Đó, đây là cái hình của ông đó, cái hình him này, right there. cái hình quý vị nhớ hình kỹ. Is that a statue or is it just? Cái hình trên vàng ở trên ở giữa đó. Okay. Thì chỗ này là người ngoại quốc, người da trắng, người Tàu, người Việt Nam, người Thái Lan, họ lại rất là đông. Họ chiêm bái, họ lễ lại. The food offered there, is it vegetarian or it has good non-vegetarian stuff? Thì cái chùa này có cái danh tiếng là ai lại cầu cái gì được cái đó, cho nên họ lại rất là đông. So the temple here is well known by Buddhists and non-Buddhists alike as it is being very efficacious. Lots of people came there to say prayers and got their prayers answered. Cái chỗ này là 2 ngày chót trước khi về, tôi ghé đây, trước khi về Việt Nam thì tôi ghé chùa này. Trước tôi đi các chùa khác. Thì cái hình quý vị thấy hồi nãy bên trái, cái hình mà bằng sáp ổng ngồi đó. Yeah, that's the bên trái chút xíu. That's a wax statue right there. Chỗ này cũng có cái lúc tôi tới là cái cô này cũng đang ngồi thiền ở đó đó, cái cô này người Thái hay gì, ngồi lâu lắm. Đó cái hình đó, hình nhận là cái hình vàng đó. Thì tôi cũng ngồi, tôi nhìn lên cái tượng của ông đó, tôi cũng thăm thiền theo kiểu mình ngồi viết già. So the master also sat there to meditate. Thì tôi nhìn tôi nhìn cái trán của ngài đó, tôi giái là nếu mà ngài cầu cái gì được cái gì, con muốn cầu trí tuệ. So he looked at his forehead and said that I'd like to have wisdom. Thì cái hình quý vị thấy cái hình ở giữa chỗ hình ông ngồi này nè, để một hàng Thái, một hàng chữ tiếng Anh là the stillness is the key to success. Cái hình để chỗ cái hình đó là có cái bảng tiếng Anh là sự im lặng, sự tĩnh lặng là chìa khóa để mà thành công. So that statue there has some lines. It says, "The stillness and quietude are the key to your successful accomplishments." Thì tôi ngồi tôi nhìn cái trán ngài, tôi nghĩ là cái thân của ông nó cũng là sắc, cũng là không, nó cũng một cái tập hợp không, mà cái thức của ông cũng là không, cũng rất là rỗng lặng như trong kinh Hoa Nghiêm nói đó. Thì bây giờ cái thân tôi cũng vậy, thân ông cũng vậy.
Thì ngồi nhìn như vậy chưa đầy 1 phút, nó bùng lên. So I sat there contemplating that his body is empty, so is mine. And within a minute, what happened? Dạ, vì trong kinh Hoa Nghiêm nói là lục căn, lục thức, tất cả đều vô tánh, rỗng không. Cứ đúng lý quan sát, pháp nhãn bất tư nghì. Trong kinh Hoa Nghiêm nói như vậy. Lúc thầy cho con nhập thất cách đây 6 năm đó, con thích câu đó con chép ra. Thì con cứ chiêm nghiệm thì nó cũng giống kinh Bát Nhã thôi. Nhưng mà con dòm cái thân Ngài, con nói cái lục căn, lục thức của ông cũng vô tánh, rỗng không. Lục căn, lục thức của tôi cũng vô tánh, rỗng không. Thì trong kinh Hoa Nghiêm nói nếu mình quan sát như vậy đó, thường quan sát như vậy đó, là pháp nhãn bất tư nghì. So the Avatamsaka Sutra says, if you look at contemplate your six sense organs and the 5 skandhas are all empty, then that's what he says. If his are empty, then so the abbot feels that his are also empty. So cứ đúng lý quan sát, pháp nhãn bất tư nghì. And within an hour, within 1 minute or so, something happened because the sutra Thì says, ở trong kinh Hoa Nghiêm mà cách đây 6 năm, were being inconceivable. Cách đây 6 năm thầy cho tôi nhập thất thì tôi thích cái câu đó. Mỗi ngày tôi đọc kinh Hoa Nghiêm tôi rất thích. Và tôi quán như gặp trước mặt Ngài, cái hình tượng Ngài tôi quán như vậy. Thì nó bùng lên. Mình nghe trong người rất là lạ, rất là sung sướng. Thì một lát sau đó, cái ông hộ pháp của cái chùa đó tự nhiên ngồi ông nhập vô nhỏ em gái tôi. So I entered samadhi and then the Dharma protector spirit entered my younger sister's body. Tất cả là một nhóm 12 người Việt Nam, 12 người nữ Việt Nam. Thì họ tản mạc, họ đi khắp nơi, họ quan sát. Chỉ có con nhỏ em gái tôi, nó đi không nổi, nó mệt, nó ngồi gần đó rồi. Tự nhiên nó nói với tôi vậy. Nó nói ông này nè là hóa thân của Đức Phật A Di Đà đó. So the spirit spoke to him through his sister. He says, this monk is actually a transformation body of Amitabha Buddha. Còn em tôi nó đâu có biết gì, nó ngồi đó vậy thôi. Thì ông nói tiếp nè, ông nói hồi nãy thầy bùng lên á, ánh sáng nó lên trên đầu thầy á, tôi thấy ông này là A Di Đà Phật hóa thân đó. So the spirit says, so when you enter samadhi, I saw light emitting from the top of your head. Rồi trước khi tôi tới cái chùa đó là một ông sư khác, tôi ngủ 2 đêm ở cái chùa khác. Thì sáng hôm xưa trước đó là rời cái chùa đó mới tới cái chùa này, thì cái ông phó trụ trì đó, sáng gặp ông đầu tiên đó, thì ông nhìn mặt tôi, ông nói là đối với người Thái chúng tôi, Phật giáo, ông đã đạt được cái tiêu chuẩn một vị sư có đạo đức. And another vice abbot of another temple, a big temple there, that he came for a visit the week before. He looked at him and said, I can recognize you as per the standards for the virtuous Sanghas here in Thailand. You certainly meet those requirements. Thành ra sau khi gặp ông đó thì khoảng 1 tiếng hồ sau tôi tới cái chùa này. Rồi nó nói, vậy là nhờ thầy Vĩnh Hóa biểu tôi đi, mà tôi nghe lời tôi đi. Thì bây giờ tôi gặp những cái vị như vậy là cũng do thượng tri thức. Nếu mà tôi làm biếng, tôi cãi lời thầy, tôi không đi, thì tôi đâu có được cái may mắn đó. Tôi nói, vậy là cái đại thừa mình, thiện tri thức rất là quan trọng. Tôi mới nhận ra cái lợi ích của cái thiện tri thức. I realized that thanks to Master's instructions, the good knowing advices and instructions, I was able to go and meet such cultivators, important cultivators. Mà mấy cái vị hộ pháp bên đó, nhiều chỗ chùa khác cũng vậy đó. Thầy ông giỏi lắm, mới biết hết này mới đưa ông đi đó. Họ nói thẳng với tôi vậy. And many other protector spirits of various temples that he went to also said the same thing.
Hùng, what did they say? Cái ông hộ pháp cái chùa mà A Di Đà này nè, sau tôi về Việt Nam là ông về theo em gái tôi, ông nói chuyện với tôi rất là lâu cũng cái ông này nè, ông hộ pháp này. Hùng, are you there? Yes, Master. So last time he said that a master is incredible. Your master is very incredible. He knows it all. That's why he sent you on mission to go to Thailand this time. And then he also related the message that the Dharma protector followed him back to Vietnam. Talked to him extensively. Told him a lot. What did he tell you? Con không nhớ rõ mà ông tới ông dạy rất là nhiều, ông nhắc rất là nhiều chuyện, ông giống như là an ủi mình mà nhắc nhở vậy đó. Like what? Yeah. Think of something. Con quên đó. He forgot everything. He talked so much and he forgot. Like a super lotto number. Nhưng mà ông có nhớ ông có nói là thầy cứ lo thầy tu đi, mọi người sẽ ủng hộ thầy. Mọi người tức là ủng hộ. But he said you should continue to cultivate, and there's plenty of support coming your way. But you old. Rồi còn cái hình giữa của cái... Okay, so this is next here. How come he doesn't see it? Cái hình này nè, là kỳ rồi quý vị nhớ mình có cái tượng mà cho đại hàng mà nó bể không? Bữa nay tôi cũng nhờ cái chuyến đi này nó biết tại sao bể. And I remember the statue is the one that was given to Korea and was broken at the neck. Cái người mà cầm cái đó mà chuyển về đặng vô thùng để mà sau khi cầu nguyện ở chùa của Sư Bà Pháp Đạt đó, thì người ta mới kêu đi giao ổng, bây giờ ông đem về ông gói đóng thùng đi. Ông nói giống như là nhân viên của cô Trúc vậy thôi. Thì nó chạy một cái tượng nhỏ, không biết cái tượng nào, nó ràng ở sau chiếc xe Honda, cái tượng trước nó chạy mà nó cầm một tay, rớt xuống bể, rớt xuống đường nhựa đó. Thì bây giờ cái tượng này nè, là cái tượng bể đó đi chung với cái tượng trên này, thì bây giờ mình mới đặt cái tượng khác, thì người ta mới làm cái tượng khác là một cái tượng này và một cái tượng lớn nữa. Bây giờ tôi đang để ở đây, mình giờ thầy cái tượng nó xong rồi đó thầy, giờ thầy muốn giao đâu thì con để trong phòng này nè. Okay. Xong đem về đây hết rồi đó. Nên thì cái tượng này đó tôi thấy cũng đẹp quá, cho nên tôi thỉnh cá nhân tôi bằng cái tượng mà cô Liên đem qua đại hàng đó. Okay, so the statue whose neck was broken was because it was dropped by a courier, and so that's how he found out. And that courier didn't say anything; simply put it in the box or whatever. Vietnamese courier. Thì bây giờ người ta làm cái tượng mới thế cho mình rồi, mình chỉ trả tiền máy bay bưng đi bưng về thôi. Cái tượng đó là không có lấy tiền nữa. Thì bây giờ tôi đem về tôi để ở đây nè. Okay, so he brought it here. Okay, next photo. Thì quý vị thấy cái tượng nằm này không? Tức là cái tượng mình mới sửa mà đem Thái Lan về sửa với cái tượng nhỏ này nè, với mấy cái tượng thầy Thái Lan cho tôi nữa. Thì tôi gửi ở cái chùa của Bà Pháp Đạt, là chỗ mấy sư cô này về thọ giới mà cách đây 6 năm đó. Thì xá lợi sinh ra trên cái tượng Phật nằm nè, rất là nhiều. Chỗ cái tay Đức Phật này cũng có nữa. Sẵn tôi chụp hình luôn, như thấy đó, mấy trắng trắng trên cái áo Đức Phật đó. Oh yeah, you see the white there towards the middle of the body on green. Those spots, right? Those specks there are actually new relics right here. Ở chỗ phía sau cái gối đỏ đỏ Đức Phật nằm nè, rất là nhiều xá lợi màu tím sinh ra nữa. So he saw a lot of these relics here and behind here as well. Rồi còn mấy cái tượng mà tôi nói đó, xá lợi sinh ra rất là nhiều. Cô cho cái hình đen hồi nãy, cái hình trước trên the previous photo of the black statue. Đó là cái này là cái chùa của Bà Pháp Đạt, là bà này là
Bây giờ nay 90 tuổi rồi, thì tôi đem mấy cái tượng thay vì đem nhà tôi gửi ra đây. Rồi trước khi đi tôi mới ghé tôi lấy. So you see the same thing, lots of relics appeared in the statues too. This is why we call him relics monk. Wherever he goes, when he... Rồi quý vị thấy cái bên hông của cái tượng bên trái có tượng này chỗ miếng giấy mà ở dưới đất đó. Là tôi lấy miếng cái bọc plastic, tôi gấp tôi bỏ vô mấy cái xá lợi này là nó sinh ra trên tay cái tượng dưới đất, thấy mà mấy cái ngôi xanh dưới đất dưới trên tay Đức Phật đó. Thì tôi mới lấy cái bọc plastic tôi gấp vô để tôi đem về. Thì tôi đang gấp như vậy đó. Lát quý vị thấy cái hình kế chỗ bên trái này nè, cái ngôi này sinh ra nè. Sinh ra mà cách yên lặng mình không có ngờ luôn. Mình đang gấp mình dòm thấy xác không có tiếng động luôn. As he was picking up those relics here, and I see the photo right there on the right. Đó cái hình đó thấy không? That's the ball appeared, no sound, nothing, it just appeared, and that's how. And what kind of relic is that? Ở đây là toàn thân. This is a whole body relic. Ở đây mình có rất nhiều mà mình thỉnh lại của người ta, còn cái này là nó trước mặt mình. It's as big as a tennis ball, by the way. Wow, it's heavy too. Okay. Cái ngôi này sẽ để vào cái chùa này. Tại mình nói mình xin cho chùa A Di Đà, rồi đem về đây. So be here and this at DTT. Next. Cái tượng đó là cái tượng sửa lại đó. Cái tượng mà mình sửa lại mà mình gửi trả Thái Lan, người ta làm lại tượng khác đó. Cái tượng kia bây giờ họ làm rồi họ dắt vàng luôn, họ không có trả. Họ đưa cái tượng mới cho mình. Phải 3 thầy Thái Lan bưng qua Việt Nam cầu nguyện tại Việt Nam luôn á. Thì có cái tượng trắng, cái tượng nhỏ hồi nãy và tượng này. Còn một cái nữa thì cô Liên bưng qua bên Hàn Quốc đó, là 3 cái tượng đó đó. 2 cái này với cái Hàn Quốc đi bữa hổm. Còn cái này bây giờ đang ở trong phòng đây. Cũng xanh xả lại mà quý vị thấy nó khác màu. So different statue, different more new relics. Okay, continue. Cái này là cái nhỏ mà bằng cái tượng của cô Liên bưng Hàn Quốc á. Thì tôi thấy cái này đẹp quá mà tôi thỉnh cho tôi $1,000 á. Okay. Next, what is this photo? Còn cái hình này quý vị thấy cái Đức Phật đứng vậy không? Yeah, the small Buddha statue. Thì sau khi tôi bưng hết mấy cái tượng về nhà tôi rồi đó, sáng hôm sau 4 giờ khuya ông thầy trụ trì ông phát giác cái này ngay chỗ Đức Phật á. 4 giờ khuya ông dậy công phu ông thấy cái đó. So the relic at the foot of the baby Buddha is this very one here. Okay. The abbot of the temple discovered it. Why didn't he keep it? Cái con này gọi là Dạ Quang Minh Châu. So hôm trước mình có mấy cái ngôi lớn đó, cô biết kia nhớ không? Hôm trước mình có 2 ngôi lớn đó, là một loại với cái này nè. This is called night light Minh Châu. Shiny pearl gì nè. Shining pearl. Night light, shining pearl. You're right. Okay, it's how big it is. Hôm trước mình có 2 ngôi to đó là cũng loại này nè. Golf ball size. Yeah. Cái này quý vị thấy mấy cái ngôi trắng trắng như nước đá ở dưới này đó. Cái đó là xét lại dầu đó, nó ra dầu đó. Mà tự nhiên tôi đang ngồi đó trắng hết trơn, tôi tưởng nó ai lấy nước đá chọi á. Đây cái thảm ở trong cái phòng thờ xá lợi của người ta đó. Tôi lượm được 8 ngôi như vậy. So those white relics there on the carpet, whitish color,
dark white color, opaque colors, are the fragrant oil relics, meaning it has oily and it's fragrant. Cái loại xá lợi này quý vị bỏ trong tháp tự động nó sinh dầu ra. And if you put it in the stupa, the relics will produce oil naturally by itself. I discovered this at where is this? Another temple? Dạ, ở cái chùa của cô Trúc đó thầy, chỗ cô Trúc thờ xá lợi đó. Okay, so this is that's where they worship the relics, the relics altar. Mà bữa đó có một mình tôi ngồi cho đó thôi, không có ai xung quanh hết. Tôi đang ngồi viết và I was there by myself, and I opened my eyes. I discovered these relics on the carpet. Rồi còn một ngôi nữa trong cái dĩa mà đựng cái cây phong lan là quý vị thấy cái dĩa đó. Rồi một ngôi như vậy đó, cũng y như vậy thôi mà tôi bóc vô một cái nó biến thành màu vàng mà nó xốp cũng như là cái trứng cá. Yeah. Trong cái dĩa phong lan hồi nãy kế bên. Apparition of the relics as well. Okay, continue. Cái này là mấy cái ngôi nhỏ nhỏ trắng trắng là mới sinh ra nữa sao đó. Đó là These are new relics appearing on the carpet. Tự động xuất hiện trên cái thảm như vậy đó. Cách đây 6 tháng tôi về tôi lượm cái này đó cỡ cả 1000 ngôi luôn. Phải lấy cây chổi mà quét cho lượm không nổi. Same spot 6 months before I was meditating there. I got about 1,000 of those. I had to use a broom to sweep them. There's just too many. Next. Cái này là sinh trên cái dĩa tóc với lại cái hai ngôi xá lợi sinh cái dĩa trống để ở đó. Empty plate and the hair relics and the other two relics also appeared. Cái này không có. Này nãy thì máy bay nó đáp tôi quay. Và cái hình này là chỗ cái chùa của thầy Ajahn Phasambray mà tôi nói ông ta đi vô miền Nam Cali mình đó. Cái hình người nữ gốc cây hồi nãy đó. Đấy, hình đó. And as I was with Master Phasambray doing a tour, and you see Jerry right there, you see how tall he is. We caught a shoot of Sports Illustrated models. Thì cái cây này đó, khi mà tôi tới, ổng mới phát cái đường khoảng cái rừng này của ổng có cái rừng này 45 năm rồi. Ổng tu tại cái rừng này 27 hectare. So this is where Master Phasambray was cultivating his personal practice. There are about 27 hectares there that they own. Từ Bangkok mà lái xe lên đó khoảng 15-16 tiếng đồng hồ. 15-16 hours drive Bắc Thái Lan. From Bangkok, northern Thailand. And that's where he owns the land, and that's where he practiced by himself in seclusion. Thì ông phát một lối đi giao từ trong cái chánh điện mà đi ra tới chỗ đó khoảng 200 gia đi vô cái gốc cây đó đó. And so in order to get to that tree, the abbot and the Venerable Phasambray had to clear a path about 200 yards from the temple to the tree itself. Thì tới nói ông chỉ giới thiệu đây là cái cây mà nó có cái thần nữ trong cái cây này nè, rất là linh thiêng. And then he said that this tree here has a tree spirit, a female tree spirit who is very. Cái này không có, cái này ở sườn. Very efficacious. Go back to a prior photo. The Sports Illustrated thing. Dạ, cái này nè. There you go.
Thì ông nói cái cây này rất là linh thiêng, trong vòng 4 mét diameter đó, người nam không có được bước vô cái cây này, chỗ cái diện tích đó. He says this tree is efficacious. The men cannot draw near within 4 meters in circumference. Thì ông nói là mới đây có một vị tăng ở trong chùa đó, không có tin. Thì nửa khuya ông ra đó, ông ngồi thiền tại gốc cây đó. And recently there's a Thai monk in the temple who didn't believe it, so he snuck out at night to meditate by the tree trunk. Thì ông đó bị sét đánh. And he was struck by lightning. Nhưng mà không có bị thương, ông chỉ sợ quá, ông bỏ, ông chạy thôi. Not injured. He just got struck by lightning. He was scared, so he ran away. Thì chỉ nghe như vậy thôi. And then the model there is how did it come about? Did he explain to you why the model was there in green? Cái hình người đó là ông để cái hình tượng trưng, chứ không có với mấy cái tóc của mấy người mà mấy tiệm mai nó để đó. Để vậy thôi, nhưng mà thật sự cái cây này nó là cái bữa thần người nữ trong đó. Thì nói vậy thôi, rồi tối đó ông mới dẫn con lên cái chỗ mà ông thờ Xá Lợi với tổ của ông đó. Thì đặc biệt là ông rất là thương người Việt Nam, là ông cho 12 cái cô nữ mà đi theo tôi mà để qua Thái Lan đó, được lên hết trên cái thất đó. Ông cho mỗi cô 3 ngôi Xá Lợi của ông, Xá Lợi Phật á. Thì cho chùa mình khoảng muỗng cà phê ông có không có nhiều. Thì sau khi ổng xuống rồi khoảng 9 giờ rưỡi sáng, 9 giờ rưỡi tối, thì tôi nói tôi xin phép là tối nay tôi ngồi thiền ở đây được không? Ổng nói được. Thì mấy cô nữ đi hết rồi, một mình tôi ngồi ở trên cái thất đó, trên gác á. Thì từ 9 giờ tôi ngồi đến 3 giờ rưỡi sáng. Tôi đọc như thiền của mình ở đây thôi. Mà đầu tiên tôi đọc 108 mấy chú Đại Bi trước. Thì đúng 2 giờ 1 phút, 2 phút, chưa tới 2 giờ 5 nữa, thì con gà rừng nó gáy. Mà thường gà mà nó gáy 12 giờ đêm đó, bên Việt Nam nó gọi là thần kê. Nó làm cho cuộc đất ở đó hưng thịnh lên, không có ma quỷ ở cái vùng đó, bùa ngải nó giải hết. Thì nó gáy đúng, tôi đang ngồi tôi thấy đang 108 mét dB thì nó gáy. Tôi liếc đồng hồ là mới 12 giờ 2 phút, 3 phút. And so he was given permission to meditate at the place where Venerable Fra Samre personal meditation attic, and he sat there from 9 p.m. till 2 a.m. But around a little bit past midnight, between 12:02 to 12:05 less or so, he can hear the cocorico. What's that? A cock? No, a rooster. Cuckoo. And he says that usually in Vietnam that means that what's the word for that? It's a spiritual. Quý vị ở nhà quý vị cũng nữa, nếu mà có con gà mà nó gáy 12 giờ đêm là quý vị may mắn lắm đó, tại vì nó làm cái cuộc đất quý vị đó rất là thanh tịnh mà rất là tốt. That will purify. Tiếng gà gáy mà 12 giờ đêm rất là hiếm có. Very rare. Thì sau khi nó gáy lên rồi là cả cái vùng đó gà rừng nó gáy theo luôn. And then once that first rooster cockatooed, and then all the other roosters in the area also cockatooed. Thì chuyện đó nó xảy ra rồi, thì sáng hôm sau đó mới tổ chức lễ dân y Kratina. Theo như người Nam Tông là cái lễ Kratina rất là quan trọng, là cái ngày dân y sau cái rằm tháng 7 là 3 tháng an cư đó, thì người ta dân y cho tăng. Thì cái nhóm tụi tôi cúng được 34 phần để mà cho chư tăng trong cái lễ Kratina đó, Phật tử đó với tôi hùng. After that, he ran to the Hinayana tradition of offering the sashes
which is a big deal. They call it Katina, which is the end of their retreat, where the faithful would offer them clothing, and he's participated in that and offered 35 different portions. Thì đây là cái y mà người ta mai ta cúng ở tại Việt Nam nè. Mai cúng cho Katina tại Việt Nam là 80 cái y như vậy. So this is what the robe looks like, the sash looks like. Cái chỗ này là cái nhà mà cúng cho thầy cái răng đầu tiên của mình mà quý vị nghe thơm đó, là cái chỗ này nè, cái nhà này nè. This is where this place in Vietnam where the owner offered the tooth relic to me. Thì sau khi họ làm xong hết y rồi đó, chuẩn bị tới vô lễ để cúng đó, thì 2 ngôi xá lợi sinh ra cho cái bà chủ nhà đó với cái cô mà phụ tá, 2 ngôi này nè. So after they prepared all those 35, 38 offerings of sashes, these 2 relics appeared for the owner and her assistant. Tôi biết cái này trước khi đi về Việt Nam lận, thì trong ý tôi muốn là thỉnh một trong 2 ngôi này nè. Thì tôi về tới tôi hỏi thì cổ nói cổ cho người ta rồi. Thì tôi nói thôi. Thì khoảng 4-5 ngày sau cái người đó người ta cho tôi nè. Cái người mà được cho đó, cổ cho lại tôi không có lấy một cắt. So this is what that looks like. Eventually got to his hands. Those are cái này ban đêm nó phát sáng. This way midlight at night. Turn off the lights. Okay. Tôi nói nếu mà cổ không đưa ra 500 đô tôi cũng lấy nữa. Mà cổ cho không nè, thấy không? Look at that. Yeah. I'm shining a flashlight on that. No. Turn it off. Turn the light off. Look at that. Can you see it? You cannot. You can't see it. We're here live. You can see it. It's not that clear on the screen, but actually, it's like luminescent, if you will. Okay. And let me see. As I turn, one side is luminescent, the other is not. Nó hoàn toàn tối, nó sáng hết á thầy. Tại mình đây có chút xíu ánh sáng. So turn off the lights, the rest of the lights, please. He says it's supposed to emit light from all over, not just half of it. Yeah, it is. It is starting to emit light from the darker side. Okay, take his word for it. Cái này tôi muốn trình bày quý vị là để mình thấy cái công đức của mình cúng y cho tăng hay bất cứ cái gì. Nhưng mà đối với Đức Phật, đạo Phật mình là 3 tháng an cư đó. Hồi xưa Đức Phật bắt chư tăng là phải 3 tháng không có được đi ở ngoài, phải an cư, phải tu. Cho nên mà cái phước báo đó người ta mới làm lễ dân y cúng cho tăng. Thì cái ngôi này đó, nó chứng minh là sao? Nó chứng minh là mình làm cái phước trong đó đó. Là nó sinh ra như vậy, nhất là cái lời Đức Phật nói không phải trong sách hay truyền thống người ta đặt ra, mà nó có cái hiện thực thời bây giờ thế kỷ 21 vẫn có như thường. Đó là cái ý tôi muốn thỉnh về là như vậy. So that's a proof that when you make an offering during this offering of the sash ceremony here is a big deal, as per the Dharma that was taught by the Buddha himself. It is very, very meritorious. That's why these relics appear. So in principle, in general, the relics appear as a confirmation of the merit and virtue that's being produced, has been done. Okay, continue. We have a lot to cover. Yeah.
Next photo. Cái này là người ta dự cái lễ mà đại hội mà các nước ta tới ta tổ chức meditation ở bên miền gần thủ đô của Thái đó, tức là cái ông phó trụ trì, ông có cái chùa lớn lắm, thì mấy người Phật tử Thái đứng chung Phật tử Việt Nam đó buổi sáng đó, các nước là Korea cũng có, rồi Philippines, rồi Thái Lan, rồi có cả Israel nữa với mấy nước Phi Châu nữa, thì tới để mà meditation. Thì cái mấy nhóm này nó lại tham dự lễ nè. This is a worldwide meditation retreat. So these lay people came to participate. It's a big deal, a world event. So a lot of these people came to celebrate. This is a Thai monk there. Cái chỗ này là cái chỗ Ajahn Mun, tức là thầy của ông Ajahn Sumray này nè. Hồi xưa ông tu trong cái này, bây giờ ông chết thì người ta vẫn còn để thờ đó. This particular hut here is where Great Master Ajahn Mun, the very famous Thai monk, who more or less one of the great forest monk tradition in his lineage. So Frasem raised from that lineage. They practice in the forest. So that's why he practiced. That's why he was residing, and so they kept this. Bên trái này có cái núi đá, thì ông ở cái núi đó ông tu, ông đắc A La Hán tại cái núi đá gần cái thất này đó, của thầy ông đó. So not too far from there, there is a cave, a rock cave where Ajahn Mun practiced, and he certified the fourth stage Rahat. Yes, he's a fourth stage Rahat. Cái núi này có rất là nhiều cái spirit. Lots of spirits there in that cave, mountain. Chỗ này là chỗ cái tháp mà ta thờ cái ức của Đức Phật. Lâu rồi, mấy trăm năm, mấy ngàn năm rồi. Cái chỗ này cũng vậy đó. Mình đi kinh hành 3 vòng xung quanh thì cầu cái gì cũng được hết. This is another stupa where they worship a relic of the Buddha. I think the chest bone, right? Yeah. Cái ở sau vậy thấy cái tháp ở sau cao lên đó là người ta thờ trên đỉnh của cái tháp đó đó. Phía sau cái lưng mấy người đứng. The stupa right there, that's where they put the chest bone relic on top of that stupa there, that tower there. It's very efficacious, lots of responses. And to his right, his younger sister. Thì mấy kiểu này là Ngài Ajahn không biết, ông chở đi chứ mình đâu có biết ở đâu mà chỉ. Là cái chùa này của cái chỗ mà đại hội mà meditation thế giới lại đây dự tại đây đó. Cái tháp rất là lớn, làm cái hình tròn rồi đây là cái chánh điện này. This is the main Buddha hall of that big temple that's hosting a worldwide meditation retreat where lots of people came to participate. Có cái đầu tiên tôi thấy là có Korea về. Who's that monk? Yeah. The monk there with you, who's that? Ông này là phó trụ trì của cái chùa Thái ở Ontario mình đó. So this is the vice abbot of the Buddhist temple of Ontario. Pretty young, huh? Welcome to Thai of meditation. Có cái cờ Korea bên phải nè. And that's a temple right there, the temple building. Cái tháp trắng ở trên đó là cái slender top của cái chùa đó đó. Big Buddha hall right there. Yeah. Cái này là buổi sáng trước khi đi đó, ổng cho mọi người cái dây đeo trên tay đó. Thì cho tôi một cái tượng Phật bằng giống như bạc, không biết phải bạc hay là inox, rất là đẹp. Ổng cho mọi người đó mà. So this is a vice abbot giving out some relics to the Vietnamese lay people. There are about a dozen of them accompanying
the master abbot. Thì cái chỗ này là cái buổi sáng đó xong ông chở tụi tôi tới chỗ này là cái trung tâm thiền định của cái chùa khác. Thì sau khi mà nghe lecture xong rồi đó, tức là lấy những vị tăng mà đã tịch rồi mà thánh tăng đó giảng bằng lý thuyết khoảng nửa tiếng thì mọi người đều dẹp ghế rồi ngồi thiền với kinh hành trong cái Buddha Hall này. This is another meditation center where you do half hour Dharma talk, and then you fold these chairs here, put the chairs away, and you would meditate. Lots of sagely monks are worship there, practice there. Dạ, cái truyền thống của họ là nửa tiếng đồng hồ nghe pháp, là nửa tiếng đồng hồ đi kinh hành, là nửa tiếng đồng hồ ngồi, rồi xong rồi trở lại như vậy một lần nữa thì xong buổi sáng, ăn cơm trưa xong buổi chiều cũng làm 2 lần như vậy. So their tradition for their meditation retreat practice is half hour Dharma talk, half hour walk, and half hour of meditation. You do it twice in the morning, twice in the afternoon. Hai lần như vậy, buổi sáng 2 lần buổi chiều. Thì buổi chiều là khoảng 4 giờ chiều là xong rồi. Thì tôi rất là thích thú là sau khi mọi người ngồi xong rồi mạnh ai ra để về, thì cái đoàn chúng tôi ra sân để ra xe về. Thì khoảng chừng 2 đến 30 con hạt nó bay trên nóc trên cái sân chùa đó. Nó bay thấp có chừng hơn cái ngọn cây sao, cây dầu chút à. Mình thấy rõ mấy cái lông đầu nó luôn. Bay rất là đẹp, mà lần đầu tiên trong đời tôi thấy con hạt thiệt ở ngoài đời. Rất là đẹp. And I saw some cranes outside of the temple. After we done meditating there, there are like a bunch of cranes flying very low, very close, very auspicious. Tôi rất mừng là tại vì đối với người Á Châu mình á, con hạt là một loại linh điểu á, cho nên cái không khí thanh tịnh cái gì đó nó mới tới, chứ bình thường ít có khi nào chúng ta thấy con hạt. And this is the Thai version of alien. Cái này là một trong những cái chùa mà của người Thái, mấy Phật tử đó họ chụp, mà tôi không có chụp cái hình này. The Thai have a lot of beautiful decoration. You have to know that all these statues and decorations are actually arranged to be created by the people who actually see them. They have this vision. That's why they describe it to the artists, and it's what they would create statues out of. Okay, that's what happens to a lot of Buddhist statues and images. Okay, so this is again Thai alien Thai making Buddha babies. Cái này là một trong cái chùa khác, mấy người đã quay lúc sau này, con không có đi mấy chỗ này mà. Look at how adorned these statues are and Với bên Thái nó big có these cái statues, these temples are. Nó có những cái chỗ mà nó làm, ổng chở mình đi chứ mình không có muốn, nhưng mà tự ông gặp có những cái cây mà nó khoảng 100-200 năm, 300 năm á, nó lớn lắm, họ chặt ngang, họ làm như cây cột vậy đó. Họ làm cái mái ở trên bằng tranh, giống như cái bảo tàng mà họ trưng bày cây cối, họ làm đủ thứ trò hết đó, rất là đẹp. Rồi ở ngoài chặt những cái bụi khác rồi trồng lên, mà nó mới cho nên cây nó vẫn có tươi, mà tôi bước vô tôi cảm giác rất là buồn, giống mình vô cái nhà xác á. Tại những cây mà 200-300 năm như vậy, biết bao nhiêu spirit trong đó. And you see, this is a statue of the dragons. And when the Buddha was meditating, was practicing meditation, the Naga king, the dragon king, was around to protect and support him. Thành ra họ làm những cái điểm du lịch mà về trưng bày về nghệ thuật, về cây cối, đánh bóng, rồi cây cổ rồi.
Mà đối với mình bên Phật giáo Đại thừa mình biết đó là biết bao nhiêu spirit trong đó. Cho nên cái tôi cảm giác rất là buồn, cho nên tôi đọc chú Vãng Sanh với những cái chú của mình đó để blessing cho họ. And they use they cut down a lot of old trees to make the part of their decorations or sceneries, and the master could feel that there's very sad energy there because those older trees are the houses, the residences of many strong spirits, powerful spirits, and they're unhappy. So he recited a rebirth mantra for them. Cái này trong chú Lăng Nghiêm trong kinh Lăng Nghiêm Đức Phật có nói rõ lắm. Tại vì cây, những cái chúng sanh hoặc là quỷ thần đó, người ta nương theo mấy cái cây, người ta nhận làm cái thân người ta. Mà họ chặt như vậy cũng như vậy, mình giết họ rồi. Make sure they're not to harm the older trees, and that's where the spirits reside. That's their residences. Đây là cái hình chúng tôi chụp trên lúc mà phải chuẩn bị ra phi trường để về đó. Thì cái ông phó này, ông chở để ông dẫn đi. So this is again the Vice Abbot. How old is he, this Vice Abbot? Ông chắc cỡ chừng 55-60. 50s, yeah. Okay. So Vice Abbot of the Buddhist Temple of Ontario, down south, Southern California. Cái chỗ này là cô Nhẫn, cô My cổ qua để cô rước về đó. Tại vì lúc đó là cổ không có đi. Phái đoàn đi rồi cổ ở lại, rồi chừng mà cái bữa về cổ đêm đó cổ ghé qua rồi cổ dẫn phái đoàn về. How old is your sister? Em gái con sinh 53 là 69 tuổi. Wow. Cái cô này đáng lẽ 25 tuổi, coi rất là nhiều thầy bói coi là cổ chết 25 tuổi thôi. The fortune teller told her she would die by the age of 25. Now she is still alive. Rồi cổ từ chối cái vị hôn thê của cổ, nói thôi anh cưới vợ đi, tôi đi tu. Thì cổ không có tu hẳn mà cô vô chùa có ở cho tới bây giờ, làm công quả không thôi. Không có chồng. Goes to various temples to volunteer. Bây giờ sống tới bây giờ là 69 tuổi đó. 69 years old now. What's his temple now? Cái này là chỗ Ajahn Samray mà mình nói cái thất hồi nãy đó, là trên đó có Phật nhập Niết Bàn đó. And what were you doing with your hands? Chỗ Ajahn Moon đó hồi nãy đó. Oh, that's why the Ajahn Moon residence. Bên trái của cái cốc hồi nãy đó. Is it Thai people or Vietnamese people? Thai, huh? Yeah. Okay. Thai people. Đây là cái tượng mà ông Ajahn Song Cõm là cái phó trụ trì cho tôi đó. Trước khi về ông lại ông cho. Thì sao lại sinh ra quý vị thấy đó, trên tay với lại phía dưới đó. So again, the statue is given by the Vice Abbot of the Buddhist Temple, Ontario, and when he received it, relics appeared too. Còn cái này là ông hồi nãy. Okay, the same monk who is a transformation body, Amitabha Buddha. What are those white things? Lights? Cái này không biết chắc hồi sống hay sao, hồi trước chưa tịch. Okay. Cái này yeah. Bangkok? Cái này ở nhà một cư sĩ. Cái chỗ này mà tôi rải các tháng xa, tôi đọc các tháng xa mà với bên ông Nam Tông, ông đọc cái kinh mà bên Nam Tông nói về tán dương Phật bảo, Pháp bảo, Tăng bảo với bài sám hối. Thì đồng thời một lúc tôi đọc cái chú của các tháng xa của tôi đó. Thì xong khi đó thì sao lại sanh ra một tím mà chưa tôi đi vị coi đó, sanh cả 100 ngôi luôn. Recited the spiritual mantra, sand mantra, and he saw some more relics as well appearing.
Cái cô này là cô Mai Y, hồi nãy mình coi cái hình đó, cúng y đó. This is the one who offered these ashes. Đây là nhà riêng của cổ. Thailand? Dạ, cô này Việt Nam này, ở Sài Gòn. This is in Ho Chi Minh City. Thì cái này là cái tượng của thầy đó, cái tượng mà mình sửa lại đó. Thì tôi nhặt hết xá lợi rồi thì ánh nắng mặt trời vô qua cái cửa đó. Cái màu đẹp, tôi thấy cái màu cũng đẹp rồi tôi chụp. Đó là cái tượng của chùa mình sửa lại mà bây giờ đang sẵn ở đây đó. Để con trình với thầy muốn đưa đi đâu thì tùy ý thầy. Okay. Có sẵn rồi. Very good. And lots of relics. Cái bể màu là nắng nó qua cửa sổ nó rọi vô. Buổi sáng. You make it seem so. Cái này là những cái tượng trên chỗ nhà cô Trúc mà nãy tôi lượm xá lợi đó. Cái tượng mà cái chùa mà cúng với thầy cái răng đó. Make it appear to be so commonplace. Typically in the past, one relic appears and the emperor would build a temple for you. Cái hình này là hình ở Địa Tạng, cái chùa của trước đây là chùa người Hoa. Bây giờ không biết sao mà trở lại là người Nam Tông sở hữu, nhưng mà họ để nguyên tượng Địa Tạng, Bồ Tát Quan Âm họ không có dẹp. This is the Thai version of the Earth Star Sutra. Cái chùa này cũng nổi tiếng là hai ông trụ trì này cũng giỏi lắm nha. Người ta nói là bên Bangkok là hai ông này cũng rất là uy tín. Tụi tôi ở đây 2 đêm mới về. Phòng ốc người ta cho mình ở không lấy tiền. Trước khi mình về kêu xe trả tiền xe cho mình luôn hết cho mình ra phía trường. And so in Thailand, Bangkok and Thailand varies all over Thailand, Bangkok and everywhere. You will find a lot of virtuous monks and lihai. What's lihai in English? Powerful monks. And so they're all over Thailand. That's why the Thai Buddhism has a lot of strong believers, loyal believers. They have responses left and right. Sáng sớm là ông trụ trì ông đi khất thực, thì về ông chia ra biểu bưng lên cho tôi một mâm, còn bao nhiêu thì cho Phật tử của mình ăn. Là có cái bà già để xe theo, rồi lấy cho đủ phần khách rồi đi về, chứ chùa không có nấu. Để cho mấy người khách cư sĩ nữ của mình ăn á, là một phần rồi chia cho tôi. So in the morning, in the Thai tradition, they would go on alms bowl rounds because they don't cook, and they would share the food with him and his entourage. Chúng tôi ở một người một phòng, máy lạnh hoặc máy đủ bedroom là riêng biệt hết. Mà họ coi như ủng hộ, không lấy tiền mà mình đi đó. Kêu 2 chiếc xe, một chiếc chở quần áo, một chở hành lý, một chiếc chở người. Ông trả tiền luôn, ông không có cho mình trả. Mình không có quen nhỏ, mình chỉ mới ghé ngang thôi. These powerful monks never met him before, but as soon as he met the Venerable Abbot, he offered them, gave them the royal treatment. Each person has one room and food, and paid attention, stayed there for 2 days, and even rented a van to take them back to the airport. Cái chùa này là chỗ hồi nãy tôi nói mà ông phó trụ trì mà ông nói là tôi đạt cái tiêu chuẩn như Phật giáo của Thái Lan đó, là ông phó trụ trì của chùa này đó. And so this is where the vice abbot that he quoted earlier said that he recognized the old monk, our old monk, the Venerable Abbot here, as meeting the standards of a virtuous Sangha member in Thailand. Đây là cái tượng chư thiên ở phòng cô Trúc thôi, không có gì đặc biệt cho qua cái hình này. Next. Đó, cái tượng mà của tôi thầy phó trụ trì cho để trong cái dĩa, quý vị thấy rõ ràng nó sinh ra bao nhiêu xá lợi đó đó. Để khoảng 3 ngày.
Relics everywhere. It's just like Cái này là tôi đọc các tán xa cho cái nhà đó, là một trong những cái khu mà giàu nhất. Cái khu đó là cất kiểu bên Mỹ mình đó, mà quay ra biển. Mà trước đó là một cái nghĩa trang. Họ quật lên hết, họ cất cái nhà họ bán cho mấy cái này dân nhà giàu mới ở, nói ai ở khu này đâu. Có người gác cổng mà lại landscape rồi hết giống như bên Mỹ mình á. Thì tôi thấy tội nghiệp mà tôi lấy cái cớ là đọc giải thuốc tán xa cho cái nhà này, nhưng mà bên trong tôi muốn đọc cho cả cái nghĩa trang đó luôn á. Họ là những người bị bỏ quên, thì mình tới cái lòng từ bi mình muốn giúp, thì đọc xong ra xá lợi email đó đó. Còn nữa, more relics. Every time he does something, relics appear. Recite a mantra, relics appear. tại vì khi bước vô nhà tôi thấy cái giờ tốt quá, tôi lấy dịch lý thấy giờ tốt quá, nó khỏi ăn cơm, làm liền rải cát liền. Thì làm xong rồi lên nằm ngủ, ăn cơm xong rồi nghỉ trưa chút xíu, thì ở dưới lưng tôi với cái ông thầy Nam Tông đó là sinh ra bao nhiêu đây nè. Rồi khi mà cuốn cái nệm đi ra cửa rồi tôi còn liếc ra lại nó, thì sinh ở dưới gạch, một số dưới gạch nữa. Mình cuốn cái tấm nệm đi rồi, cái tấm simile á. Okay. And anything else? Đây là cái tượng Achamun, là thầy của Ajahn Samray đó. Thì ổng cho tôi cái tượng này, ổng thờ 10 năm rồi. So this is the statue of Ajahn Moon, Far Samray's ancestor, predecessors. Thì Lineage. tôi để trong cái dĩa cũng sinh ra xá lợi đó. And he gave it to the abbot, and relics appear again. Ở bên Thái người ta nể ông này lắm. Còn cái này là cái ngày chót, trước khi tôi đi bữa đêm đó là 11 giờ phải bay. Thì tôi lại thăm cái ông thầy này, là cái chỗ chùa của sư bà Pháp Đạt đó. Thì ngồi nói chuyện thì cô Mi đó, cổ từ trên Lâm Đồng xuống, cổ thăm tôi. Thì tôi nói thôi sẵn này lại đây luôn đi. Cái chỗ cái tay là ông thầy trụ trì chùa đó đó. Thì tôi để hai cái tay về uống trà, thì nó sinh ra chỗ cùi chỏ tôi, cái ngôi này. Thì sau khi nói hồi thì cái ông Chư Thiên ở cái chùa đó đó, ông Hộ Pháp đó, ông mới vô, ông nhập vô, ông nói là để mà tặng cho tôi. Trong khi đó ở dưới cái gầm bàn rớt mấy trăm ngôi luôn á, thì Phật tử nó lượm hết, tôi không có lấy, tôi cho tụi nó. Thì cái ngôi trên này nè, thì tôi cầm lên tôi khoe. Thì ông nói thôi giờ tôi xin thầy lại, tôi cho cô Mi này nè, để cho cổ có phước. Thành ra bây giờ cô Mi đang giữ ngôi này á. There are more relics again. And this is about the size of a chicken egg. Bằng trứng gà trắng vậy đó. YouTube has a question. From Sarah, who is the transformation body of Amitabha? That the monk were the early photos. You can, if you like, we can give you the temple's name for you for future reference. You should go there and right here, right there, to pray to. Ông tịch 200 năm rồi, chết 200 năm rồi. 200 years, died 200 years ago. The body bây giờ còn body still has not decayed. Yes, 7. Master, what does it mean when it is said someone is a transformation of Amitabha or Bodhisattva? Why you look at me? You said it. Cô hỏi sao con không hiểu? Tại sao là hóa thân? Hóa thân là nghĩa là sao? Một hóa thân giống như thị hiện là một vị tăng như vậy. Chứ không phải lúc nào cũng A Di Đà Phật. Trong cái giống như bản phẩm Hổ Môn á, có thể thể hiện cái này cái kia tùy theo cái cơ duyên mà cái gì đó người ta biết, tùy theo cái dùng đó, cái dân dùng đó để người ta độ, giống như cái phẩm Hổ Môn. Transformation body means that the Buddha chose to appear like a human being as a monk here, but he's actually the Buddha himself.
Quý vị biết cái này That's what hỏi này Buddhists sẵn and nói luôn nè. Bodhisattvas do. They have different manifestations as humans, as animals, as gods and goddesses, or spirits and so forth, in order to teach living beings and inspire them to have faith. So this particular monk there, for example, he practiced, and in the end he chose to leave his flesh body whole, so that the Thai people and the Buddhist disciples would see that as a proof of, as a magical response, efficacious response of people who practice Buddhism. And therefore, it's designed to inspire you to deepen your faith. And that's what Amitabha Buddha apparently chose to do here in Thailand. Thì cái ông một trong những vị thần lớn lắm ở Việt Nam á, thì bữa lại nhà tôi ngồi gần hai cái thùng xá lại mình xếp đem đi nè, thì ông mới nói ông cũng được rất là nhiều lợi ích. Thì ông nói chuyện nhiều lắm, tôi nói ông quen quá, bây giờ tôi nhờ ông thỉnh. Ông hỏi giờ gì? Ông thỉnh làm sao mà tôi gặp Hòa Thượng Tiên Hóa như mấy ông được không? Thôi tôi không dám đụng ông này cõi Phật đó chứ tôi không dám đụng ông này đâu. Tôi nói tôi muốn gặp Hòa Thượng Tiên Hóa, thì gặp mấy ông no, không bao giờ dám đâu. Ông này cao lắm là tôi không dám. I don't understand his anecdote. What did he say? Con nói là ý cái con nghe mấy ổng vậy đó, con mới nói nhờ mấy ổng trung gian để cho con gặp được Hòa Thượng Tiên Hóa như là mấy ổng được không? Nói no, ổng không dám đụng Hòa Thượng Tiên Hóa rồi. So he said, because you have access to so many big shots like Amitabha Buddha and so forth, can you arrange for me to connect with Master YongHua? And the spirit says, no, he's untouchable. We are not privy. We don't have access to him. So in a way, a very simple way for ordinary people to understand transformation bodies, it's like the president sending his emissary to go carry out his will. Okay? And so the transformation body is the same thing, a similar kind of concept, where he actually sends his own body, himself, and manifests as a certain type of living being to help teach. Cũng như trong cái chuyện mà mấy cái sách cổ của Đức ghi đó, cái ngày Vĩnh Minh Viên Thọ Thiền Sư tổ thứ 6 của mình đó, là một vị tăng khác tiết lộ, ổng cũng là Quá Thân A Di Đà Phật á. Rồi tiết lộ xong là ổng bên này ổng tịch liền. Rồi ông vua về gặp là đã tịch rồi. Nhưng mà hồi ông vua gặp cái Hòa Thượng Định Quang đó, thì nói ông ở nhà ông không lo, ông lại A Di Đà Phật ở nhà ông lên ông kiếm tôi làm chi. Thì ông vua ông trở về thì cái ngày Viên Thọ tịch rồi. Thì ông Phật Định Quang ông nói ông có gần Phật Di Đà, ông đi kiếm, ông kiếm tôi làm chi. When you explain these things, you dwell too much on relics, people feel that it's nothing extraordinary and it's too commonplace, therefore it's not helping. Okay? You should shorten these stories, and because it dilutes the miraculous nature of these apparitions. Okay, don't overdo it. Keep it simple for people. They can't concentrate that long. You keep on hearing the same thing over and over again, they're going to think it's just a simple thing. It's just a no big deal. Actually, it's a huge deal. Continue. Đây là cái hình người ta nói là gỗ hóa thạch. Nó khoảng 10 năm nay rồi thì 2 người thỉnh rồi. Người thứ hai là cái người ở cái cô Diệu Thanh trong cái chúng cô Diệu Nga ở San Jose thỉnh cách đây khoảng 5-6 năm vậy đó. Thì tôi về tôi thấy cái hình này đẹp, còn lại cái hình cuối cùng tôi thỉnh. Thì đem về để chung với 2 cái tượng hồi nãy cũng quý vị thấy sao lại sinh ra đó. So this is a
old statue made of wood, but then was calcified, so it became more stone-like. Đấy, cái vị là vị trụ trì cái thân mà không có rã đó. So this is the wax body of that monk, the abbot whose body did not decay, who died 200 years ago. Vậy cái này là cái 3 viên cuối cùng mà tôi đọc cái tác tán xa cho cái nhà mà ở cái nghĩa trang ở Cà Ná đó. Thì cái cô chủ nhà của lượm được 3 ngôi này. 2 ngôi, còn cái ngôi trắng là nhỏ em thôi nó lượm. Ngay trước mặt nhỏ em thôi. Okay. Còn cái 2 cái ngôi đỏ, ngôi xanh là cô chủ nhà lượm. In the future, again, skip these things when you make it too ordinary. Okay, what else? Rồi cái này là mấy cái ngôi mà chỗ cái nãy mấy cái tượng đen hồi nãy chúng tôi lượm xá lợi đó. Thì xuất hiện trên cái nền gạch ở trước bàn thờ. Rất là nhiều lần chứ không phải bao nhiêu đây. Lượm xong thì xuất hiện nữa, lượm xong xuất hiện nữa. Next. Đó là cái chỗ cái vai Đức Phật nè, hiện lên đó. Cái này là nó hồi nãy nói đó. Next. Cái này không có, cái này là mẫu cái cục ngọc rồng. Đi qua luôn. Next. Đấy, là dưới đất cái nhóm khác hiện lên nữa nè. Trước khi tôi lượm mà tôi chụp hình như vậy đó. Yes. 2. Thank you, Master. Venerable XC, I have a question for you. In Thailand, when they saw all these shariras that appeared, were they surprised? Did they see all the shariras that were appearing at those times when you would say a mantra or you were meditating and so forth? Did they notice? Bên Thái Lan khi mà mấy cái sơ lở nó hiện ra, rồi mấy cái môn sư Thái Lan có thấy nó hiện ra không, hay là mình được thấy thôi? Cái này bên Thái Lan con không có biết. Cái này mà mình thấy nó xuất hiện như vậy, mình thấy mình tin như vậy thôi chứ. Mà con nghĩ cái này là chư thiên người ta thỉnh đã cho mình hay sao không biết. So I don't think that the Thai monk saw those relics appear at all. Oh yeah, he's talking about the one abbot discovering that thing this thing here at the foot of the Buddha statue. So this is discovered by the abbot of the temple. So yes, answer is yes, but not all of them. Interesting. Okay, anything else? Dạ chỉ chỉ vậy thôi. Cái điều quan trọng ở đây là khi tôi thấy những cái này đó, nó tăng cái niềm tin. Và có cái nữa là, cũng cái hay nữa là sau khi mà tôi mới tới cái nhà mà cúng cái răng cho thầy đó, thì cổ mới kể cho con nghe hồi còn bên Mỹ này là cổ cúng 80 bộ y vậy đó. Thì con đang ngồi nói chuyện với cổ, mới vô thôi, lại Phật xong ngồi đó. Thì cổ mới nói là tự nhiên cô nhận một cú phone. Thì cổ trả lời là còn thiếu 20 phần nữa, bởi vì mấy thầy tới ngoài dự kiến. Thành ra giờ đang chuẩn bị 20 cái y nữa với tứ sự là quà bánh, thuốc men với tiền để cúng dường cho 20 vị nữa. Thì con nghe xong con mới phóng cái ý nghĩ là tại sao mình không có nhân cơ hội này mà mình cúng phụ vô. Thì vừa nghĩ là xá lợi rơi 3 lần mà toàn xá lợi mani rất là đẹp. Từ cho đó tôi mới học được bài học là mình nghĩ thiện nghĩ ác gì đó, chư Phật chư thiên người ta biết hết. Mình có thể giấu thầy, mình giấu người này, giấu bạn bè, giấu chồng, giấu con, nhưng mà người ta biết hết.
Thành đừng có nghĩ là mình nói láo, mình phạm giới mà người ta không biết. Từ đó con học được cái kinh nghiệm là cái tư tưởng mình người khác ở ngoài người ta biết. Khởi ý tưởng lên thiện ác mình tự làm chủ lấy mình đi. Okay, so I learn a lot. I learn a lot of spheres appearing everywhere and all kinds of efficacious responses. All right, everyone, any other questions? Okay, very good. Thank you. Thank you very much, Abbot. Come on. Yes, I have question? one last one, Master, if I may. Yes, two. Venerable XC, during this morning when you first came into the dining hall, you brought up something that I was curious about. You said, and if someone else was there, help me remember what he said. He said something like, sometimes you think you have your thought, it's only in your own head. But that's not true because the Spirit knows. The Spirit knows your thought. Ý tôi nói là Yes, mấy cái correct. spirit á, mình nghĩ bậy, nghĩ nó biết hết á. Nhưng mà nó không có cái thân giống mình thôi. Not just the spirits, the ghosts too. Như con em tôi đó, nó đọc sách á, mà nó ở những cái nhà mà có ma nhiều xưa nó làm việc ở đó đó. Mình đọc tới cái trang đó, thì cái trang 2, trang 3 nó đã trả lời trong đó, nó lỗ tai mình đó. Lát dở lên là thấy y như vậy, nó biết. Okay, Way Mountain Temple. Does it answer your question? Yes. Yeah. So there was a statue with the Thai version of Earth Store Bodhisattva. Yes. But I thought that they didn't practice Mahayana in Thailand. Am I wrong about that? Mahayana is everywhere. Mahayana is practiced everywhere, including in Thailand. It's just that not on the mainstream. People practice Mahayana everywhere. We are everywhere, saving everyone. Sometimes for us here, Master YongHua chose to do it large scale and to propagate a lot more. But in Thailand, their particular temple, all they had was the Earth Store statue. And whatever they practice materialize as that Earth Store statue and the temples. So that's a form of response from that Earth Store Bodhisattva practices, if you will. Okay, and you notice, for example, the first temple where there was a transformation body of Amitabha Buddha, the monk who died 200 years ago, and the body still has yet to decay. Basically, Amitabha Buddha is there to help the Thai people, teach the Thai people there, but not necessarily to teach them Pure Land Dharma door. You see? So sometimes, in order to practice Pure Land, it requires a lot of blessings, not that easy. So sometimes Amitabha Buddha has to go there and teach them something else. Okay? Sure. So Buddhas, depending on your conditions, it will teach you different Dharma doors. If you have the blessings, then because it requires tremendous blessings to go to the Pure Land. So if you don't have enough, the Buddha has wisdom. He says, I will not teach you something that you will not believe. So I will teach you something else, lower level. So, see, in other words, Mahayana is everywhere. Everywhere to help save everyone. And sometimes you just like a bridge, you pave the way for the disciples to eventually get to the proper place. All right? Yes, 7. Master, to my knowledge, most of the monks in Thai, they are non-vegetarian. So are the special monks that you met or you known about, are they vegetarian?
mấy ông tăng mới nói mấy ông tăng mà thứ dự đó ăn chay là ăn thịt, có phải không? Đa phần họ ăn gọi là ăn ngũ tịnh nhục đó. Ngũ tịnh nhục là những cái vật mà chết mà mình không có thấy hoặc là mình không có ra biểu giết á, thì họ ăn hết nè. So typically, these in the Hinayana tradition, they can eat what is called pure meat, meaning that meat, for example, they meat certain that meat serves certain criteria, such as they call pure meat. For example, the meat provided was not killed in order to give it to you. You didn't hear the animal being killed, okay? Or in some cases, animal fall off the cliff and they die, and they pick up they collect the flesh and eat. That's perfectly okay, because the Buddha realized it in some parts of the world, the people cannot plant things, so all they had was meat in order to provide sustenance to their body. So the Buddha said, in those cases, it's okay for you to eat pure meat. But then it was a little bit extended, because that's part of the Vinaya teaching, and later the Hinayana people said that I eat meat because it's meat pure criteria. Actually, originally, it was meant for the special circumstances, the exception for the cases where you cannot grow things to eat. So you can eat meat. Okay, but so that's a concept behind it for these monks. On the other hand, when these monks, these special monks, these transformation bodies, and those are special cases again, they are another type of exception, where to them meat or vegetables, to what happened to Peter? I don't see him tonight. They could be considered to be meat, or they could consider to be vegetables. They could be considered to be fruits. To them, it's all the same. To us, it's this differentiation because our mind is discriminatory. We look at it as, oh, you are the flesh. Where these great beings, Buddhas and Bodhisattvas, look at you and they have different perception. So, for example, these beings, even if they eat meat, to them it's not meat. To you is meat, but to them it's not. So it's different kinds of conditions for them. You don't want to go there because it's not our realms, it's not our conditions. We don't understand what they do. Okay? The reason that we are taught to not eat meat and so forth is in order to help it make it easier for us to become enlightened. Once you become enlightened, it's different kinds of things. It's not the same anymore. Okay? And that's why we don't want to go there. You don't want to go there. Whatever they eat is their business. Okay? We should try to be vegetarian in order to lessen our karmas, to lighten our load so that we can travel faster and further. Okay? But for them, doesn't matter. Whatever they do is their business. Okay? Be careful. And this is what a lot of Vietnamese disciples and Chinese disciples and Buddhist disciples nowadays, they're stuck on this concept. Is how come I am a vegetarian, he's a vegetarian, but you are not? The answer is none of your business. Okay? Whatever they do is for a reason. For example, if they eat meat, let's say they eat sushi. Anyone? Okay, so they had some tuna sushi.
yellowtail sashimi. When they eat it, okay, what they can possibly do is, for example, help those living beings escape their state of being in the animal realm, ascend to a higher realm. They're dead anyway, they're being killed anyway. And typically, these fish and these crabs and these eels will return. I mean, and they will die, they're killed, and they become an eel again, become a crab again. Once you get into the animal realm, for example, you're there for a long, long time. But in contrast, if they're, for example, they're eaten by these monks, then these monks may have the vow to say, if I eat your flesh, and I will help you get out of this state of animal realm, ascend to higher realm. It's very typical of these Thai arhats. Don't make no mistakes about it. Ajahn Mun, Ajahn Chai, those big shots in Thai Buddhism, they may eat meat, but they actually are crossing over these living beings. Or if they feel it's necessary, they would then ask to eat only vegetables or fruits in order to teach their monks and nuns. So whatever they do is for a purpose. You don't need to worry about what they do. We don't understand. So refrain from comparing, putting yourself in their shoes or them in our shoes. Okay? The Dharma that's being taught is for you to practice in order to open your wisdom. And you do that. Once you open your wisdom, you're a different class. You do your things. All right? Way Mountain. Oh, Master, I just trying to remind that the Vietnamese should put on headphones so they can listen to the Vietnamese translation. Oh yeah, now you can put on your headphones and listen to the Vietnamese translation. Is that what you're telling me? Yeah, I just see Venerable sitting there. I don't know. So I just, you should put the thing in your ear, your translation machines. Okay, YouTube. From WMT Apple, with the rebirth mantra help from Venerable Xianchi, would the spirits in the tree be able to be reborn to Amitabha Pure Land? For him to recite the rebirth mantra, no. Not immediately. And this is where the Vietnamese mantra people over there have to be careful. Unless the transformation bodies of the Amitabha Buddhas and so forth, they should not claim that they recite these spiritual sands or these mantras that help them get rebirth to the Pure Land. It's not true. They have to be more careful. It's an exaggeration. Okay? That's why I corrected him. He and his mantra master, they said, I send them to the Pure Land, help them get to the Pure Land. He said, that's not true. They don't have such abilities. Okay? It's very, very difficult. It's not a casual thing. You don't just practice, get a 4-stage arhat and think you can do anything you want. Okay? But the thing here that you should be aware of is Thai Buddhism is very strong. They have a very proud tradition because they have a lot of bodhisattvas there, as you can see. Transformation bodies are Buddhas and bodhisattvas. And so Thai Buddhism is actually a pillar of Buddhism for Asia. And we should tell the Asian Buddhists that if you want to learn Hinayana or learn Buddhism, go to Thailand. It's a very, very strong place. If you want to learn Mahayana in Asia, go to Korea, if the Korean would teach you. The Thai, same thing. They're very selective. Okay? But they're very strong. Yes,
Dos. Master, the transformation body of a Buddha, do they have the same wisdom of Buddhas? Or if not, what makes them different? They're just the Buddhas. It's the same thing. You're the emperor. You send an emissary and say, the emperor asks you to become a monk. Okay? So the emissary's words are actually the emperor's words. Same exact thing. So the transformation. So it's the will of the Buddha and the emperor is being carried out, is being communicated. Same thing. The Buddha who sent a transformation body to go do something is actually the Buddhas doing it. Same exact thing. So does that mean that person would have the full wisdom and knowledge of the Buddha? In principle, yes. But it's not for you to be able to grasp, because transformation bodies means that they only need to do enough and then they're done. They don't need to have the whole spectrum. Similarly, if we need to, we send ninjas over to kill someone and you're done. Okay? Then you retire the ninjas. You don't need ninjas anymore. Sorry, I'm being very So you don't need to send over the entire army. But it's not the copy, right? The administrator or the representative is not the copy. When you become a Buddha, then you know. There you go. Because the more I tell you, the more you ask questions, and the more I explain it, you ask more and more questions. Okay? It's just the will of the Buddha is being carried out by those transformation bodies. Okay? They're actually an extension of the Buddha himself. Like it's the brain here. And my fingers are an extension of my brain. So doing what I want here through my fingers. Yes? Sometimes it slaps you, sometimes it punches you. It's here. It's not the fingers. Okay? Does it help? Transformation bodies is just like that. It's the mind that manifests itself through the fingers, through something else. That's all. Very good. Anyone here would like to ask any other questions? We have a few more minutes. Koreans are all falling asleep. Okay, very good. When you monks and nuns, okay, you learn. What you learn to do is what I learned at Master YongHua's temples. You don't need to understand the language. You don't need to participate. All you have to do is sit there in your full glory like a statue. From beginning to end, that is your contribution. You don't lean forward, you don't lean back, you don't move. And that's you helping speak the Dharma. Just by sitting there and don't move. All right? Don't lean forward. Don't lean back. Endure the leg pains. And that's how you are also speaking Dharma. That's what I learned from Heng Shu, Master YongHua disciples. I remember we had a old Taiwanese monk who was undedicated, but he certified the 4th-stage Arhat by reciting a Buddha's name. And he would come to Berkeley Monastery and would sit up there for 2 hours
And he would, Emitofuo, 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 the whole time. And Heng Shui said, yep, that's a good monk right there. Okay. So, monks and nuns, take the advantage of the opportunity. Just sit still, enter samadhi. Okay? That's how you speak Dharma too. And that's how you are creating blessings for yourself. And if later, when you're good enough, I will teach you how to do that. Even when you're sleepy or tired or whatever, you still can do it. You can kill the tiredness. You can kill the sleepiness. Just like that. Is it clear? Thank you.